Nếu đã đi hết những điểm nổi tiếng ở Singapore thì hãy dành thời gian ngồi ở những quán cà phê view đẹp ít người biết đến này. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 1. Sabi Orbitec địa chỉ 31 Ocean Way, 01-02 quay CJILE, Singapore giờ mở cửa. Thứ hai, thứ 4, thứ 5, 12 giờ đến 22 giờ. Thứ 6, 12 giờ đến 23 giờ, thứ 7, 11 giờ 30 phút đến 23 giờ, Chủ nhật, 11 giờ 30 phút đến 22 giờ 30 phút. Tới đây, bạn sẽ có cảm giác như đang ở thủ đô Madrid, Tây Ban Nha, với vị trí ngoài trời, ngắm nhìn dòng nước, vịnh Keppel và nhâm nhi một vài ly sangria đặc trưng xứ sở Bò Tóp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thực đơn nên thử là cơm rang hải sản paella, tôm súp mozzarella gamba và bánh churro giòn. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhà hàng còn có một khu vực vui chơi dành cho trẻ em 2. Super Loco các tầm hâu địa chỉ 70 Collier Quay, Singapore giờ mở cửa. Thứ hai, thứ ba, 12 giờ đến 22 giờ 30 phút, thứ 4, thứ 6, 12 giờ đến 0 giờ, thứ 7, 18 giờ đến 0 giờ. Nhà hàng mang phong cách ẩm thực Mexico, thực đơn có nhiều loại taco phong phú. Ngoài ra, bạn có thể chọn các món bít tết đã nhận được nhiều lời khen. 3. Riviera ACM địa chỉ 1 Empress Place, Singapore giờ mở cửa. Thứ hai, thứ 5, 8 giờ 30 phút đến 10 giờ 30 phút, thứ 6, thứ 7, 8 giờ 30 phút đến 0 giờ, Chủ nhật, 9 giờ đến 22 giờ 30 phút. Nhà hàng nằm bên sông Singapore, gần Bảo tàng Văn minh châu Á, là nơi thích hợp để dùng bữa sáng muộn, trung, trong không gian yên bình. Vị trí ngồi ngoài trời được bao quanh bởi hàng cây lớn và tiếng chim hót. Phong cách chủ đạo ở nhà hàng là các món ăn châu Á, đặc biệt là các món Trung Quốc như cơm gà Hải Nam. 4. Blue Lotus Chinese Eating House địa chỉ 31 Ocean Way, quay CJILE giờ mở cửa. Thứ hai, thứ 6, 18 giờ đến 22 giờ, thứ 7, Chủ nhật, 11 giờ 30 phút đến 22 giờ. Đây là một nhà hàng Trung Hoa nằm tại Sentosa Cover, là nơi hoàn hảo để tổ chức một bữa tiệc đặc biệt nếu bạn yêu thích các món ăn châu Á. Điểm ấn tượng đầu tiên khi tới đây là những chiếc đèn lồng màu cam treo trên trần nhà tỏa ánh sáng ấm áp. 5. Overea địa chỉ 1 Fullerton Road, Singapore giờ mở cửa. Thứ hai, thứ 6, 11 giờ 30 phút đến 14 giờ 30 phút, 17 giờ đến 1 giờ sáng hôm sau. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thứ bảy, 10 giờ đến 1 giờ sáng hôm sau. Chủ nhật, 10 giờ đến 23 giờ. Nhà hàng có tầm nhìn lý tưởng ra vịnh Marina và tòa nhà Marina Bay Sands nổi tiếng. Nơi đây mang phong cách ẩm thực phương Tây, đặc biệt là ẩm thực Mỹ với các món thịt nướng, thịt phun khói, hamburger, tráng miệng bằng bánh wafer. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, đừng quên thưởng thức món sữa lắc dâu tây nổi tiếng. 6. Duret Tàu Rừng địa chỉ Faber Peak Singapore, Level 2, 109 Mount Faber Road, giờ mở cửa. Thứ hai, thứ 5, 16 giờ đến 23 giờ, thứ 6, thứ 7, 16 giờ đến 2 giờ sáng hôm sau, Chủ nhật, 11 giờ đến 23 giờ. Nằm trên đỉnh Faber, nhà hàng Duret Tàu Rừng mang đến một cuộc dạo chơi lãng mạn cho thực khách bằng một chuyến cáp treo qua những lùm cây xanh mướt. Đây là địa điểm thích hợp để đi trốn cả thế giới và ngắm hoàng hôn tuyệt đẹp. Các món ăn ở đây thường là món Âu như bộ sưu tập tapas ăn kèm với rượu vang, gan ngỗng, mì tôm sú, thịt nướng. Đặc biệt, menu rượu của nhà hàng rất phong phú, đi kèm các món cocktail. 8. Sumelong địa chỉ 60 Robertson quay giờ mở cửa. Thứ hai, thứ 6, 17 giờ 50 phút đến 0 giờ, thứ 7, Chủ nhật, 10 giờ 30 phút đến 15 giờ, 17 giờ 30 phút đến 0 giờ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nằm ở trung tâm Robertson quay bên sông Singapore, nhà hàng sẽ tặng bạn một vé đến thẳng địa Trung Hải với những món ăn mang phong cách ẩm thực của khu vực này. Món khai vị thường bắt đầu bằng ô liu, thịt hun khói, bánh ngô, bánh mì dẹt. Về món tráng miệng, thực khách yêu thích món pudding chanh, hạt dẻ và kem bơ.
Hà Nguyên, theo The Smart Local, bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.